Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Thế giới hôm nay. Nếu như trước đây, không ít người xem thường dân quần đùi áo số không biết gì, nhưng giờ thì xưa rồi nhé Diễm. Bởi cầu thủ bóng đá Việt Nam thời nay, nhiều người không chỉ giỏi bóng đá mà còn rất rành việc ăn chơi và hưởng thụ một cuộc sống sang chảnh. Thu nhập tăng, chuyện cầu thủ dùng sữa học tiền tỷ đã trở nên khá phổ biến, khiến nhiều người không khỏi lác mắt khi vừa có xe đẹp, vừa có người đẹp. Trước khi đến với video hôm nay, các bạn hãy comment bên dưới tỷ số dự đoán của bạn chọn Việt Nam gặp tỷ Vương quốc Ả Rập Thống Nhất vào ngày 15 tháng 6 sắp tới nhé. Còn bây giờ thì trở lại với video hôm nay, cùng Thế giới hôm nay khám phá 7 cầu thủ Việt Nam sở hữu xếp hộp khủng nhất khiến đại gia ghen tị nhé. 7. Quang Hải. Từ kỳ tích AFF Cup ở Thường Châu tới nay, Quang Hải có bước tiến lớn trong sự nghiệp cầu thủ. Anh luôn là trụ cột quan trọng của đội tuyển trong các trận đấu. Anh là chủ nhân cú sút xa khiến Indonesia đại bại ở trận đấu vòng loại World Cup cách đây vài ngày. Thu nhập của cầu thủ trẻ thuộc đội tuyển Hà Nội FC đã tăng lên rất nhiều từ lương, thưởng và những hợp đồng quảng cáo khủng. Đầu năm 2020, để tiện cho việc đi lại tập luyện, tiền vệ của Hà Nội FC đã tạo một chiếc xe hộp hạng sang Mercedes-Benz GLC 300 4MATIC phiên bản mới nhất 2020. Tại thời điểm đó, chiếc xe sang này có giá niêm yết gần 2,4 tỷ đồng. Bên cạnh xe sang, cầu thủ trẻ cũng chi tiền tỷ để mua nhà riêng, mua nhiều đồ hiệu, đồng hồ và những phụ kiện giá đắt đỏ. Vừa có nhà xịn, xe sang, Quang Hải là một đại diện ưu tú cho một thế hệ cầu thủ trẻ tài năng trên sân cỏ, nhưng cũng rất biết cách kiếm tiền từ hình ảnh bản thân. Bởi mỗi bài post quảng cáo Facebook, anh kiếm 100 triệu đồng. Không chỉ giỏi, giàu, anh chàng còn là một cầu thủ sát gái có tiếng và là nam thần trong lòng không biết bao nhiêu cô nàng Việt Nam. 6. Thủ môn Bùi Tiến Dũng. Mới đây làng bóng đá được một sửng sốt khi thủ môn Bùi Tiến Dũng giới thiệu chiếc siêu xe BMW i8. Chiếc xe này có giá lăn bánh lên tới khoảng trên dưới 8 tỷ đồng. Trước đó, Bùi Tiến Dũng từng sở hữu một chiếc Mercedes GLC 250, nhưng anh đã bán trước khi mua xe mới. Tại Việt Nam, chỉ có khoảng 40 chiếc BMW i8 trên thị trường hiện nay. Không chỉ là siêu xe hàng hiếm, chiếc BMW i8 của Bùi Tiến Dũng còn được sơn lại màu vàng lạ mắt. Biển số xe tứ quý 6 thể hiện độ chiều chơi của chủ nhân. Bùi Tiến Dũng đã sử dụng siêu xe để đưa bạn gái, người mẫu gốc Ukraine, Dianka Zakirova đi chơi. Anh cũng tự lái xe tới sân tập cùng các đồng đội ở câu lạc bộ bóng đá Thành phố Hồ Chí Minh. Phong độ tỏa sáng trong màu áo đội tuyển U23 Việt Nam ở vòng chung kết U23 châu Á 2018 đã biến Bùi Tiến Dũng thành ngôi sao, nhận được sự mến mộ của đông đảo người hâm mộ. Thu nhập của anh cũng tăng vọt nhờ tiền đi dự sự kiện, quảng cáo cho các nhãn hàng. Khi đầu quân cho câu lạc bộ bóng đá Thành phố Hồ Chí Minh, nhiều thông tin nói anh nhận lót tay tới 8 tỷ đồng, kèm mức lương hàng chục triệu đồng trên tháng. Với khoản thu nhập trên thì việc Bùi Tiến Dũng tự thưởng cho mình một chiếc xe hộp giá trị là hoàn toàn xứng đáng. 5. Đoàn Văn Hậu. Đoàn Văn Hậu cũng là một cầu thủ trẻ trưởng thành từ AFF Cup 2018. Khi ở câu lạc bộ SC Heerenveen Hà Lan, dù không ra sân nhiều, nhưng Văn Hậu vẫn nhận mức lương lên tới 450.000 euro trên năm, khoảng 12,5 tỷ đồng. Ngoài ra còn được cấp xế xịn để đi lại trong quá trình thi đấu ở câu lạc bộ. Khi quay trở lại Việt Nam, cầu thủ trẻ vẫn có thu nhập thuộc top đầu của Việt Nam. Chính vì lẽ đó, anh đã không ngần ngại tạo cho mình một chiếc xe hạng sang Mercedes-Benz GLC 300 4MATIC AMG 2020, có giá vào khoảng 2,57 tỷ đồng. GLC 300 là phiên bản bán chạy nhất trong dòng GLC Class tại Việt Nam, có khả năng tăng tốc lên 100 km/h trong 6,2 giây, tốc độ tối đa đạt 240 km/h. Đoàn Văn Hậu là cầu thủ có thể hình gần như chuẩn nhất. So sánh với các cầu thủ châu Âu, Văn Hậu không hề thua kém. Về chuyện tình cảm của cầu thủ trẻ này, cũng nhận được không ít sự quan tâm từ phía người hâm mộ. Hậu vệ Đoàn Văn Hậu được cho là đang có mối quan hệ thân thiết với thí sinh của Hoa hậu Hoàn vũ 2020, Doãn Hải My. Cô nàng sinh năm 2001, hiện đây là sinh viên năm nhất của Đại học Luật Hà Nội. Không chỉ sở hữu nhan sắc xinh đẹp mà Doãn Hải My cũng có thành tích học tập cực kỳ đáng nể. Bạn nào là fan của cặp đôi này chắc hẳn còn nhớ cảnh Đoàn Văn Hậu tặng hoa hồng đỏ, ôm động viên an ủi Doãn Hải My ngay trên sân khấu của cuộc thi hay không? 4. Nguyễn Tiến Linh. Tiền đạo sinh năm 1997 đã có pha dứt điểm tuyệt vời, giúp khai thông bế tắc của trận đấu, mở màn cho những bàn thắng liên tiếp của đội tuyển Việt Nam trong trận gặp Indonesia ở vòng loại World Cup 2022. Anh chàng cũng là một trong những cầu thủ trẻ của Việt Nam sở hữu siêu xe mà nhiều người ao ước. Tiến Linh mới 24 tuổi, nhưng hiện tại là tiền đạo chủ lực ở tuyển quốc gia. Anh góp mặt trong hầu hết những giải đấu thành công của bóng đá Việt Nam dưới thời huấn luyện viên Park Hang-seo.
như vô địch AFF Cup 2018 và tứ kết Asian Cup 2019 và giành huy chương vàng SEA Games 30. Những thành công trên giúp Tiến lên bờ tủ hàng tỷ đồng tiền thưởng. Bên cạnh đó, với ngoại hình điển trai, Trần Súc sinh năm 97 còn nhận được nhiều hợp đồng quảng cáo từ các nhãn hàng. Với tài khoản rủng rỉnh tiền, đầu năm 2020, Nguyễn Tiến Linh đã quyết định chơi lớn khi rước về nhà một chiếc siêu xe sang xịn. Xế hợp được tiền đạo câu lạc bộ Bình Dương lựa chọn là Mercedes-Benz C200, đời mới có giá khoảng 1,5 tỷ đồng. Trang tiền đạo soái ca của U23 Việt Nam cho biết đây là món quà đặc biệt mà anh tự thưởng cho mình sau một thời gian dài thi đấu. 3. Duy Mạnh. Đỗ Duy Mạnh là cái tên không còn xa lạ với người hâm mộ trái bóng tròn Việt Nam. Bên cạnh kỹ năng chơi bóng tốt, anh còn khiến nhiều người ngưỡng mộ khi có mối tình đẹp bên bạn gái và nay là bà xã tên Nguyễn Quỳnh Anh. Trong số 4 năm yêu nhau, Duy Mạnh cũng thường xuyên tặng nửa kia những món đồ hiệu đắt đỏ. Trên trang cá nhân của mình, Quỳnh Anh từng khoe nhiều giày, túi xách được bạn trai tặng, có món lên tới hàng trăm triệu đồng. Chưa hết, tuyển thủ của đội tuyển bóng đá quốc gia còn tậu hạng Jeep crossover hạng sang Mercedes-Benz GLC 300 đời mới có giá khoảng 2,3 tỷ đồng. Điều thú vị là trong ngày kết hôn, Duy Mạnh đã chọn chính chiếc xe Mercedes-Benz mới tậu để làm xe hoa đón cô dâu. Không những thế, Duy Mạnh còn nổi tiếng là chàng trai yêu chiều vợ. Cụ thể là Mạnh Gách đã mua nhà gần nhà bố vợ để Quỳnh Anh tiền đi lại thăm gia đình. Ngôi nhà là công sức lao động của Duy Mạnh sau nhiều năm đá bóng và được anh mua nhà từ năm 2019. Đó là điều đáng nể với một chàng trai chỉ 23 tuổi khi ấy. Hiện tại, Duy Mạnh và Quỳnh Anh là một đôi vợ chồng rích kích, được nhiều người ngưỡng mộ bởi trai tài gái sắc. 2. Trung vệ Bùi Tiến Dũng. Bùi Tiến Dũng là một trong những trung vệ thép của hàng thủ tuyển Việt Nam ở trận tứ kết mùa giải U23 châu Á diễn ra tại Thường Châu, Trung Quốc. Tiến Dũng gây chú ý với màn ăn mừng khoe cơ bụng 8 múi sau khi xuất thành công quả penalty cuối cùng đưa đội tuyển nước nhà vào bán kết. Cũng từ đây, tên tuổi của anh được nhiều người chú ý. Ngoài công việc săn cỏ, Tiến Dũng thường có mặt ở những clip quảng cáo TVC. Do vậy mà nguồn thu nhập của anh cũng thu hàng đỉnh của chóp. Năm 2019, nhân dịp đại tháng con gái tuổi An, Tiến Dũng tặng hai mẹ con món quà siêu to khổng lồ là chiếc Mercedes GLC 300 có giá hơn 2,3 tỷ đồng. Mới đây, thủ quân Việt Ten tiếp tục tạo thêm dòng xe SUV 7 chỗ VinFast Lux SA 2.0 có giá trên 1 tỷ đồng để phục vụ cho việc đi lại luyện tập. Điều khiến cộng đồng mạng quan tâm hơn là biển số xe cực kỳ đẹp. Không chỉ có tới 4 con số 8 mà bà vợ ba của Bùi Tiến Dũng còn có 2 số cuối là 83, mang ý nghĩa là phát tài. Với việc tiếp tục gắn bó lâu dài với đội bóng áo lính, Dũng Tư cũng sẽ nhận được một khoản phí lót tay và lương không nhỏ. Đây có lẽ là điều giúp Bùi Tiến Dũng có thể sắm những số hộp tiền tỷ mà bao người mơ ước. Một. Trọng Hoàng. Mức đãi ngộ của Trọng Hoàng sau khi đầu quân cho Viettel theo hợp đồng 3 năm với khoản lót tay 6 tỷ đồng cùng mức lương 50 triệu đồng mỗi tháng là con số không hề nhỏ. Nhưng ngược lại với các đồng đội trẻ tuổi của mình mua xe đất, Trọng Hoàng hậu vệ 32 tuổi quyết định mua một chiếc 7 chỗ đến từ một hãng của Việt Nam, đó là chiếc VinFast Lux SA 2.0. Đây là một trong số những cầu thủ hiếm hoi chọn một mẫu xe Việt làm phương tiện đi lại. Chiếc VinFast Lux SA 2.0 mà Trọng Hoàng vừa tậu có ngoại thất màu trắng cùng các chi tiết sơn đen và mạ chrome sáng bóng. Dù là hàng Việt nhưng nó chẳng hề rẻ tí nào đâu nhé. Hiện VinFast Lux SA 2.0 phiên bản cao nhất có giá hơn 1,5 tỷ đồng, là cầu thủ vốn có sở hữu tiền lót tay trên dưới chục tỷ đồng, nhưng thực sự đây là lần hiếm hoi người ta thấy Trọng Hoàng xuất hiện bên một chiếc xe mới tinh như vậy. Là một người khá kín tiếng, cuộc sống gia đình của Trọng Hoàng diễn ra khá êm đềm, không phô trương và mọi thứ đang diễn ra một cách tuyệt vời đối với người đàn ông 32 tuổi này. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Đừng quên đăng ký theo dõi kênh để xem được các video mới nhất của thế giới hôm nay. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video sau.